Người nổi tiếng TV 24 giờ là kênh cung cấp thông tin về các nghệ sĩ, ca sĩ, diễn viên nổi tiếng của Việt Nam và thế giới. Hãy đăng ký kênh của chúng tôi để cập nhật tin tức nhanh nhất trong 24 giờ. Bạch Kính Đình và Đàm Tùng Vận hợp tác trong phim mới. Fan hâm mộ vui mừng thốt lên, giấc mơ đã thành hiện thực. Cuối cùng đã đợi cho đến khi nó được phát sóng. Bộ phim mới, kỷ nguyên mới của chúng ta, của Bạch Kính Đình và Đàm Tùng Vận, Vì Gia Đình, đang trực tuyến. Lần này, họ không còn là những Mỹ Nam ở thành phố hiện đại mà hóa thân thành những quan chức làng sinh viên đại học và những nhân vật nổi tiếng trên Internet, ở nông thôn, kể những câu chuyện nông thôn thời đại mới đầy pháo hoa. Tôi tin rằng nếu là fan của bộ phim thì bạn đã cười như điên ngay từ tập đầu tiên rồi phải không? Hãy cùng tìm hiểu sâu hơn về câu chuyện đằng sau bộ phim này và những xu hướng mới nhất của các nhân vật chính. Nói về mối quan hệ hợp tác giữa Bạch Kính Đình và Đàm Tùng Vận, đó thực sự là điều khiến cư dân mạng phấn khích đến mức gọi là giấc mơ thành hiện thực. Cả hai đã hợp tác trong Tornado Girl từ nhiều năm trước, nhưng lúc đó dòng CP vẫn chưa thể tỏa sáng. Lần này, Vì Gia Đình cuối cùng cũng đã cho mọi người một cơ hội hoàn hảo. Bạch Kính Đình, chàng trai bảo bối với khiếu hài hước của riêng mình, đóng vai người nổi tiếng qua Internet, Chuông Xeo Đông trong vở kịch. Bối cảnh này cũng rất tuyệt vời. Đàm Tùng Vận vào vai Hoang Xí Chi, một quan chức làng sinh viên đại học. Khía cạnh loli bạo lực của cô khiến nhiều khán giả phải thốt lên, vị quan làng này hơi dễ thương. Lần này, bộ phim lấy bối cảnh ở các vùng nông thôn phát triển kinh tế như Chiết Giang và Giang Tô. Phim không còn giới hạn ở thói quen xóa đói giảm nghèo truyền thống mà khám phá sâu hơn hướng đi mới của phát triển kinh tế tập thể nông thôn. Đạo diễn Lục Tinh cho biết bộ phim này không phải kể một câu chuyện khó khăn về xóa đói giảm nghèo mà muốn sử dụng hài kịch nhẹ nhàng để mọi người thấy được niềm vui và hy vọng ở cuộc sống nông thôn. Nhìn những cảnh hài hước trong vở kịch, ai bảo kịch nông thôn phải đi vào con đường cay đắng. Phản ứng hóa học giữa Bạch Kính Đình và Đàm Tùng Vận đã khiến bộ phim này ngay lập tức chuyển từ đất sang ngọt ngào. Đàm Tùng Vận phản công, lần này thôn của nàng có chút tồi tàn. Nhắc đến Đàm Tùng Vận, cô gái này thực sự là một công nhân kiểu mẫu trong làng giải trí năm nay. Đầu tiên, cô phát hành đĩa đơn gốc IAM, sau đó thể hiện tốt trong các bộ phim truyền hình như Tiểu sử của những người kỳ lạ ở Trung Hoa Dân Quốc sơ khai, Ngọc Tâm, lấy danh nghĩa người nhà, v.v. đã chứng minh điều đó bằng chính sức mạnh của từng tác phẩm của mình. Bạn biết đấy, sự nổi tiếng của Đàm Tùng Vận không hề tăng lên từ mặt đất. Ngay từ năm 2005, cô đã bước chân vào lĩnh vực điện ảnh và truyền hình. Năm 2007, cô được nhận vào khoa diễn xuất của Học viện Điện ảnh Bắc Kinh. Khán giả nhớ đến cô qua vai Chun Gi-ran trong Thiếu nữ toàn phong. Lúc đó mọi người vẫn gọi cô là cô gái ngọt ngào. Không ngờ giờ đây cô đã trở thành ngôi sao diễn xuất thống trị màn ảnh. Lần này trong Because of Family, Hoang Xí Chi do Đàm Tùng Vận thủ vai không còn là một quan chức làng đại thanh y truyền thống mà là một chàng trai trẻ của thời đại mới dám mạo hiểm, chiến đấu và chiến đấu. Trong vở kịch, cô bắt gặp những người dân làng chơi mạt trược, dẫn đầu trong lĩnh vực thương mại điện tử và thậm chí đặt cược chính ngôi nhà của mình vào nỗ lực tuyệt vọng cho nền kinh tế tập thể của làng. Có thể nói nhân vật này mang nét ngọt mà cay của riêng Đàm Tùng Vận. Màn trình diễn của cô cho khán giả thấy một nữ cán bộ nông thôn khác, vừa cương quyết vừa thú vị, lật đổ hoàn toàn khuôn mẫu về vai trò cán bộ thôn trước đây. Điều này khiến chúng ta phải thở dài, Đàm Tùng Vận thực sự có thể dễ dàng điều khiển bất kỳ vai diễn nào. Con đường trở thành người nổi tiếng trên mạng của Bạch Kính Đình, nếu không hài hước, bạn sẽ chết như một ngôi sao trên mạng. Hãy nói về Bạch Kính Đình của chúng ta. Người hâm mộ trìu mến gọi anh ấy là Xiao Bai. Chuông Xeo Đông, người đóng trong vở kịch lần này, là một người nổi tiếng trên Internet, với tính tự ái và không sẵn lòng. Bạch Kính Đình dựa vào khiếu hài hước của mình để thể hiện vai diễn này một cách sinh động, thỉnh thoảng anh lại làm những câu thoại
tự hạ gục, khiến khán giả bật cười. Chẳng trách cư dân mạng nói, nếu Bạch Cảnh Đình không hài hước thì anh ta không phải là Bạch Cảnh Đình thật sự. Trên thực tế, đạo diễn Lục Hành cũng có chút cân nhắc khi lựa chọn Bạch Kính Đình vào vai này. Anh hy vọng rằng nhân vật này sẽ có sức hấp dẫn của một nghệ sĩ giải trí nổi tiếng, đồng thời khiến khán giả tin rằng anh là ai trong thực tế. Cảm giác trẻ trung và hài hước của Bạch Kính Đình khiến nhân vật Chuông Xiao Đông trở nên nhiều lớp hơn. Điều thú vị hơn nữa là sự tương tác giữa cặp đôi Bạch Kính Đình và Đàm Tùng Vận trong vở kịch thường xuyên gây ra cảnh đấu gà và cãi nhau giữa hai người, thực sự khiến người xem khó nhìn, cười. Cốt truyện thú vị và không đẫm máu. Cách mở đầu câu chuyện nông thôn mới. Cốt truyện của Vì Gia Đình không còn là kiểu phim truyền hình nông thôn cay đắng hận thù, mà tràn đầy sự ấm áp và tiếng cười. Trong vở kịch, Hoàng Xí Chi lãnh đạo dân làng phát triển kinh tế tập thể. Thử thách không phải là lấp đầy dạ dày của mọi người mà là để dân làng thấy rằng ước mơ của họ có thể thực hiện được ở nông thôn. Điều này cũng thú vị như làm việc chăm chỉ ở nông thôn. Các thành phố lớn, đạo diễn Lục Tinh thậm chí còn cho biết, để thực sự khôi phục lại cuộc sống nông thôn lần này, trang phục và đạo cụ của ekip đều được mua từ những người dân làng địa phương, tránh xa hình ảnh nông thôn, xám xịt, và để khán giả thấy được sự thịnh vượng của vùng nông thôn. Cuộc sống nông thôn sôi nổi, có thể nói, Because I Have Home kể về bộ mặt chân thực và những thách thức của vùng nông thôn, đương đại một cách thoải mái, hài hước. Trong vở kịch, không chỉ có Hoàng Xí Chi, một quan chức, loli bạo lực, dẫn dắt dân làng đột nhập vào một thế giới mới, mà còn có Chuông Xiao Đông, do Bạch Kính Đình thủ vai, người đang tìm kiếm giá trị bản thân ở vùng nông thôn. Cả hai cùng nhau lớn lên trong tiếng cười và nước mắt, đồng thời cũng cho khán giả thấy được khả năng vô hạn của nông thôn trong thời đại mới. Tác động sâu rộng, khiến khán giả liên tưởng đến cuộc sống thực. Ngoài cốt truyện thú vị và dàn diễn viên chói sáng, Because of Family đã khơi dậy suy nghĩ của khán giả về cuộc sống thực ở mức độ sâu sắc hơn. Sự phát triển của nông thôn không còn chỉ để dân làng no bụng, mà còn để nhiều người trẻ thấy rằng việc thực hiện ước mơ ở nông thôn là hoàn toàn có thể. Đây cũng là điểm độc đáo của vở kịch này, không còn sử dụng kịch tính cay đắng để giật gân mà sử dụng lối diễn hài hước, ấm áp để thể hiện hiện thực, khiến khán giả vừa cười vừa suy nghĩ và đồng cảm với suy nghĩ. Việc phát sóng bộ phim này không chỉ mang đến cho mọi người những hiểu biết mới về phim truyền hình lấy chủ đề nông thôn mà còn khiến nhiều người chú ý hơn đến sự phát triển của kinh tế nông thôn. Nhiều khán giả cho rằng, sau khi xem bộ phim này, họ có cái nhìn mới về cuộc sống nông thôn và có thêm động lực phấn đấu trong cuộc sống thực. Bạn có mong chờ thêm nhiều điều bất ngờ nữa không? Vì tôi có nhà, của kỷ nguyên mới của chúng ta, thể hiện phong cách nông thôn thời đại mới một cách hoàn toàn mới. Những màn trình diễn tuyệt vời của Đàm Tùng Vận và Bạch Kính Đình đã tiếp thêm sức sống và sự phấn khích vô hạn cho bộ truyện. Cả hai cùng nhau hát, kể một câu chuyện quê bình dị đầy ắp tiếng cười vừa hài hước vừa dịu dàng. Về việc cốt truyện tiếp theo sẽ phát triển như thế nào, giữa quan chức làng Hoàng Xí Chi và người nổi tiếng trên mạng Chuông Xiao Đông sẽ nảy sinh tia lửa gì? Mọi người sẽ phải chờ xem. Bạn nghĩ gì về chương trình này? Hoặc bạn thích diễn xuất nào hơn? Chào mừng bạn để lại tin nhắn trong khu vực bình luận và cùng nhau thảo luận.